Mèo kêu nghe tiếng ai bi, quân thần phụ tử xiết dây ưu phiền. Rồng bay sao xuyên nào yên, rắn bò giáp giới đảo điên dương trần. Chừng nào có ngựa có lân, có quỳ có phụng có quân y có thần. Năm năm sau tháng long đông, nhân dân thiên hạ mắt dòng gian nan. Kẻ thời mất vợ khóc than, người thời chồng chết reo gian ôm sờm. Nam mô A Di Đà Phật. Tam quân nay sắp hết rồi, Phật trời hội nghị lập đời thượng quân, truyền rao khắp thế gian. Thành tâm tu niệm khỏi cơn hiểm nghèo, hạ quân nay thế như bèo, nay còn mai mất hiểm nghèo thon giòn. Lớp thì tật bệnh gầy mòn, lớp thì bão lụt nhân dân nghi khốn nàn. Lớp đau lớp chết nhộn nhàng, lớp thì bạn trai bốn mùa nào an. Lớp thời xu thuế đã đoan, lớp kia lớp nọ khổ nàng thời ta quỷ lao sao, xuôi mưu làm loạn hại dân muôn ngàn. Giả hình giả dạng nào tàn, ai ham quê nguyệt thì mang nghĩa lấy sầu. Hôn hào chẳng ơi có khỏi đâu, trời đã mở cửa thả bầu yêu tinh. Thấy đời trần hạ bất bình, chửi rủa chẳng kể thần linh chút nào. Chửi cha mắng mẹ bào hao, khi chê trời
Phật hùng hào lắm thay. Tượng hình tượng cốt bằng cây, đặt tên kiêu ngạo khổ thay bớ trần. Phật trời đâu mất tội trần, cho nên coi thế hành thân làm vậy. Ngọc hoàng trên chính từng mây, Phật trời ngự chốn phương Tây lôi đài. Thánh thần đâu thiếu nợ ai, cho nên trần hạ réo kêu hoài hoài. Đại càng nào phải tay sai, cho nên trần hạ réo mà dịch nôn. Ngũ hành sơn đồng chúa ôm, cùng không chọc ghẹo dưới miền trần gian. Thất nương bảy phẩm rõ ràng, dầu cho cửu phẩm thời là cửu cung. Cũng không thiếu nợ dưới trần, cho nên kêu réo chuyển gian non bồng. Quan công châu tướng hai ông, nợ trần trả hết réo kêu làm gì. Hưng bình tài lý bốn người, tham gian của thế vậy mà món chi. Cho nên dương thế réo kêu, lòng dương ngũ dị chi của trần. Cho nên kêu réo vang rần, thủy lòng hà bá không dành ruộng trâu. Trần gian kêu đầu, linh thần thổ gió phá nào nhà ai. Cho nên kêu réo hoài hoài, năm non bảy núi cũng không thua bài. Cho nên trần hạ kêu hoài, réo kêu thì mắc quả tai liền liền. Tôi đây vốn thiệt
là điên. Phật trời cho dạy dưới miền trần gian. Đêm nằm giấc ngủ nào an, thường trong lễ thứ mắt đàn yêu ma. Phải chi thiên hạ như ta, hành tâm niệm Phật Di Đà Thích Ca. Tôi khùng nói chuyện Di Đà, người khôn thì réo các ông các bà, chửi rủa réo hết gần xa. Ông kia bà nọ đủ mà ba cung. Phật trời thần thánh đâu dung, mây đứa hùng ác còn dung nổi gì. Người nào niệm Phật từ bi, thần lành theo dữ sợ gì mang tay. Lung lăng hung ác ỷ tài, thời có thần dữ theo hoài hai bên. Khuyên trong thiên hạ gần xa, phải suy phải xét trẻ già chớ ương. Tôi đã biết hết tỏ tường, tội phước hai lẽ không phương nào lầm. Tu hành thì đặng thiện tâm, ác nhân lại mắc cõi âm luân hồi. Tu hành sao sẽ sang giàu, tiền căn nhân quả diệu màu không ngơ. Thứ nhất lấy vợ người ta, thứ nhị ác đức sanh ra thú cầm. Thứ ba trâu chó làm ăn, thứ tư có chữa phá thai. Vậy mà sanh rồi thác xuống Diêm La, xa vào hắc ám khảo tra khổ hình. Thứ năm chẳng kể Diêm Đình, thứ sáu khi về Phật thần thanh tiên. Thứ bảy chê chồng
cửu quyền, thứ tam hiếp đáp người hiền mồ côi. Cho nên mắt đỏ luân hồi, cùng căn mạc kiếp mạc đời chung thân. Hư chinh chửi gió mắng dông, đành đài chửi tơ đắng cay muôn phần. Tuy là nó ở tớ đài, thiên sanh nhân số phải xây luân hồi. Ai ai cũng số ở trời, tiền căn báo hậu dậy thời bơ dân. Lung lăng thời khó muôn phần, nói cho ba tánh dưới trần luận suy. Thứ mười đừng có khinh khi, khó nghèo tàn tật với người cùi đuôi. Hay ai đôi khó cúc coi, sang giàu hiếp đáp vô hồi chẳng thương. Đừng khoe lớn cột cao rường, bạc muôn lúa dừa chẳng thương dân nghèo. Ngồi trên đỉnh núi treo leo, thấy trong thiên hạ như bèo trôi sông. Sum dậy một hồi rất đông, cuồng phong thổi tới gặm trong còn gì. Mèo kêu nghe tiếng ai bi, quân thần phụ tử xiết chi ưu phiền. Rồng bay sao xuyên nào yên, rằng bò giáp giới đảo điên dương trần. Chừng nào có ngựa có lăng, có quỳ có phụng có quân nghi có thần. Năm năm sau tháng long đông, nhân dân thiên hạ mắt dòng gian nan. Kẻ thời mất vợ khóc than, người thời chồng chết reo gian ôm sờm. Con nít kêu mẹ réo cha,
ông bà khóc cháu thiệt là thiết tha. Ông bà tuổi tác đã già, cháu còn thơ ấu sớm dời diêm la. Thiếu niên bạc ác vậy mà, cho nên dân xuống diêm la hành hình. Dương trần chẳng kể thiên đình, lượng thần tư mạng nghi tấu trình thượng thiên. Ngọc hoàng sai các thần tiên ứng cờ răng dài khắp miền trần gian. Xin người dương thế đừng ngang, dương trần ai cũng ở trong lưới trời. Ráng mà tu niệm ở đời, trên thiên dưới địa bốn bên chư thần. Tu cầu chư thánh hộ cùng, nghìn ngàn chẳng kể Phật trời đâu dung. Xem đời thấy việc rất hung, bốn phương tam hương chính từng nổ ra. Mười phương ngạ quỷ yêu ma áp vào giết hại người ta dương trần. Trong chiên họ hét vang răng, hết tiền hết của hết thân của trần. Như ai sớm biết ân cần, tu thân tích đức mười phần thành thơi. Tối nay dân lệnh Phật trời, rao cho thiên hạ dưới đời đặng hay. Cuộc đời các việc tỏ bài, giữ lành đâu có nào sai đâu là. Tự lòng trai gái trẻ già, tu hành tai nạn lánh xa nào gần. Hiếu cha trung chúa sự thân, bất trung bất hiếu thì thân chẳng toàn. Trai tham dâm dục nào an, gái không tiết hạnh lăng loàn
tà tơi. Ở cho vẹn vẻ vậy thời trai giữ trùng hiu gái dình tiết trinh. Không tu cũng thấu thiên đình, tu mà lan trà Phật trời đâu dung. Thanh thần ghét kẻ bất trung, ghét đưa thất tiết, ghét loài thất phu, ghét đưa dối thế rằng tu, ghét lũ làm biến cạo đầu ẩn thân. Dối gian quyên tời của người, đem về ăn uống vui cười nghinh ngang. Nó nói lên cốt ngọc hoàng, cốt ông Phật tổ, cốt bà Quan Âm, cốt ông hộ pháp Di Đà, cốt ông Di Lặc, cốt bà Tây Dương. Chuẩn đệ Địa Tạng thập dương, Huệ Hoàng Yết Đế Thiên Dương, bốn vị lên cốt phục hy thần nông, mười tám la hán lại ông văn thù. Già Lam Hoàng Đế Thánh Quân, với hàng Phật tử vậy mà biết bao. Lên cốt bát tiên ngũ hành, lên cốt bảy bà cửu phẩm thất nương. Tôi thấy chi xiết nào nồng, Phật trời tiên thánh thiếu trần bao nhiêu. Cho nên dối thế hành hình, cây sao gốc mít kéo vào đặt tên. Phật trời hữu ảnh vô hình, thánh thần cung vậy mới là quái linh. Trời xanh khắp cả thế gian, xanh nhân, xanh vật, xanh rài cỏ cây. Hoa xanh khắp hết đông tây, núi non sông biển chỗ này chỗ kia.
lại sanh tam giáo tam quân, lại sanh ba cõi rõ ràng nào sai. Nhất là cõi thường thiên thai, nhì là trung giới cõi trần dương gian, ba là hạ giới diêm quang, thập dương ngũ vị quảng hàng âm nhân. Diêm dương có kiến nguyệt đài, người phàm mắt thịt tối tâm nào tường, sao dám dối thế ngạo đời, lên cốt Phật trời tội đáng hay chưa. Cạo đầu dối thế nào vừa, vào ở nhà chùa gạt chúng nuôi thân. Hơi nào mà nói chuyện trần, cúi đầu lại Phật lại thần lại tiên. Lại trong thất tổ cửu quyền, lại lên cõi thượng lại miền tiên cung, lại cõi thập điện long dương, cầu cho cha mẹ cửu quyền tổ tông, cầu cho thánh chúa cửu trùng, cầu cho trai gái rùng rùng tu thân, cầu cho ba tánh con đông, cầu trai trung hiếu hết lòng thiện lương, cầu cho gái giữ tiết trinh, cầu cho thiên hạ bốn phương thiện từ. Khuyên trong lục quốc gia nhu, dạng dần ba tánh ráng tu mà nhờ. Đời này như cá chạy lờ, trên trời dưới đất bốn phương luân hồi. Tu cầu trời Phật thánh thần, mở ra trong trải vô hồi hành thơi. Dương gian ai trong nổi trời, cho nên hung dữ nhiều lời khi chê. Luân hồi xem thấy nào ghê, là
làm trâu làm chó nhiều bề thiết tha. Làm tôi làm mọi vậy mà sanh ra trâu ngựa tội ta đền bồi. Tôi thấy thật rất thương ôi, hội đồng tráng thấy thôi hài hùng. Ác nhân xử án quyết bồn, chẳng ngày chẳng thảo đâm sai nấu dầu. Sát nhân chặt khúc phân thay, gian dâm hãm hiếp sự nay lăng trì. Bội phu gái chẳng kể chồng, a tỳ hắc ám còn trong nội gì. Chữa quan mà giết hai nhi, xử tội vậy thì bại sản tán gia. Làm con cái mẹ cái cha, bội sư phán chúa nghịch mà để huynh. Kim đao đâm xẻ nát mình, khi về thiên đình mắc tội lội ao. Chế trong tinh tú ngũ hành, mắt hàng ngũ vị ai xin đằng nào. Tôi đã nguyện giữa Phật trời, cứu kẻ tu niệm cứu người hiền lương. Nói cho trai gái đặng tường, tội hành ghê gớm mọi đường nhòm ghê. Thôi chớ có nói dông dài, Phật trời chẳng dị những người tà gian. Nam mô Tam giáo bảo toàn, Tam quân tam phẩm tam quan thánh thần. Độ người trung giới đức nhân, cúi đầu bái tạ Phật thần lùi chân. Ta tự thanh tự tôn sư, tôi xin trở lại thảo lư diện hành. Thầy ngồi trên đảnh mây xanh, tôi xin đạp sói dài sành giáo dân.
đồng tâm cầu cho ba tánh dưới trần hiền lương. Cầu cho ba tánh bốn phương vô tai tịnh sự an khương thái bình. Tôi đâu có để nhọc nhằn cầu cho ai nấy giữ gìn lời răn. Thân tôi tuyệt từ nhất thân vô hậu kế đại có bằng ai đâu. Huệ lưu xét hết càng sâu mực mài bút ký quận châu chớ phiền. Đọc coi đâu có tốn tiền, cổ tích lưu truyền chẳng phải chuyện kim. Bấy lâu phong cảnh giáng niên, bây giờ tới hỏi lưu truyền gần xa. Huệ lưu lục từ trao ra, cầu cho thiên hạ trẻ già tu thân. Nam mô Tam Giao chứng minh độ người thiện nghiệp. Nam mô Tam Giao chứng minh độ người thiện nghiệp. Nam mô Tam Giao chứng minh độ người thiện nghiệp. Nam mô A Di Đà Phật.